Quang Bảo xin được chào mừng tất cả quý vị. Chúng ta đang cùng đến với chương trình Giải Mã Tình Yêu. Quý vị thân mến, Giải Mã Tình Yêu là một talk show kết hợp với là truyền thực tế để nói về những câu chuyện tình yêu. Tuy nhiên, trước khi mà bắt đầu chương trình, Bảo sẽ kể cho quý vị nghe một câu chuyện. Quý vị thân mến, ai trong cuộc đời của chúng ta cũng đều có một ngã ba đường. Mà ở nơi đó chỉ toàn là những điều xưa cũ, những hoài niệm mà chỉ cần chúng ùa về bất kỳ lúc nào thôi thì sẽ đánh gục ta. Ai trong cuộc đời của chúng ta cũng đều có một ngã ba đường. Gì vậy? Cứu cái gì vậy Quân? anh biết đường nào về khám chí hòa không? Anh biết đường nào về khám chí hòa không? Gì vậy? Chở em đi liền đi, chở em đi liền đi, nó dí em kìa. Em lộn xô rồi Bảo. Đi vô trong lại Bảo. Vô trong lại. Ở đây ngã ba mà. Của anh thôi. Đi vô trong anh giới thiệu rồi đi ra. Lui nhanh lên. Mất nhịp, gãy nhịp. Vô làm lại. Vô để em lụm lên. Anh lụm miếng lên chứ rớt miếng. Xin lỗi quý vị. Kệ tới đâu quên này. Thôi anh lên luôn đi anh. Lên. Côn ra lại em, côn ra lại em. Anh ơi. Nhanh. Ủa anh chưa vô mà. Thôi vậy luôn đi, xong đi anh. Nó dí em nữa kìa. Phải bỏ luôn đi, nghỉ phẻ đi lên đi, trời ơi mệt quá. Tôi muốn kể có mấy câu chuyện mà không có cho tôi kể hết là như sao vậy hả? Thưa quý vị, tôi hiền quá mà. Nhưng mà thôi đi, chuyện đó quý vị có gì lên YouTube coi lại nha. Còn bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đến với những câu chuyện tình yêu thực tế đến từ biệt đội những cô gái xinh đẹp của chúng tôi ngày hôm nay. Ngày hôm nay 9 cô gái ai cũng xinh đẹp, ai cũng dễ thương, ai cũng dịu dàng cả. Tuy nhiên, có một điều đặc biệt là có sự xuất hiện của một nhân vật mới. Mà nhân vật này không còn là FA đâu nha. Nhân này đã lập gia đình rồi. Cho nên là ngày hôm nay chắc chắn là sẽ có rất là nhiều cái câu chuyện, những cái góc nhìn mới liên quan tới chuyện tình yêu của những người đã có gia đình rồi. Một tí hồi nữa chúng ta sẽ cùng lắng nghe nha. Còn bên đây là biệt đội soái ca của chúng tôi bao gồm Gia, Vmax và khách mời đặc biệt Bảo Quân. Ngày hôm nay chủ đề của chúng ta là nó cũng tương tự như người yêu cũ vậy đó. Không có dắt mà ngã ba nữa nha. không nhắc ở đâu. Thế thì câu chuyện nào sẽ bắt đầu cho ngày hôm nay? Xin mời. Đóng cửa ở một mình, khóc 3 ngày liên tục, rồi lấy tiền thất tình đi mua sắm. Ủa tiền thất tình là sao? Cái quỷ gì kỳ. Tiền thất tình là nhạc của Caric đó hả? Chia tay rồi đòi lại quà hả? Câu chuyện này của ai vậy? Dạ, của Misoa. Chù cha. Khoảng năm 2010 hay 11, những cái lần đó là lần đầu tiên thất tình. Mà mối tình đầu mình thất tình thì kiểu như là tất cả mọi thứ sụp đổ. Bây giờ trong người mình chỉ còn có đúng 6 triệu thôi. Sau đó là bây giờ làm gì giờ? Thế là lên mạng ngồi search book vé máy bay đi Singapore, vé hết 3,2 triệu. Sau đó chỉ còn lại khoảng đâu đó tầm gần 3 triệu. Chat Yahoo cho con bạn nói là bây giờ tao qua nhà mày, tao ở, mày cu mang tao 5 ngày bên đó nha. Và ở bên đó trong vòng 5 ngày chỉ với 3 triệu là ăn ké, ăn nhờ, ngủ đậu nhà ăn kia hết và không mua sắm gì cả. Và mình cứ lang thang đi một mình ở bên đó. Tại vì bạn mình cũng có công ăn việc làm bên đó mà. Thì đâu ai đi chơi mình đâu, mình chỉ có đi chơi một mình 5 ngày. Và sau 5 ngày đó trở về thì giống như là mình trở thành một cái con người mới, đầu óc mình nó thoải mái hơn. Khoan, coi như là chỉ cần một cái cớ thất tình thôi mà em ở Singapore 5 ngày tốn có 3 triệu á hả? Đúng rồi anh. Em lên viết blog đi em. Quá rẻ luôn. Em lên viết blog đi. Tôi thiết tha kêu gọi những người bạn của tôi trên khắp thế giới này. Tôi thất tình rồi nè, quay tôi đi du lịch không? Gì nữa đâu mà khóc với sầu. Hợp lý mà. Hợp lý quá luôn. Hay, Cứ anh thất có tình cái là này đi du hay. lịch. Đó. Rồi, còn câu chuyện gì thời nay thì như thế nào? Rồi, cái chuyện mà chia tay gần đây nhất là khoảng thời gian cách đây khoảng nửa năm trước. Thì khi mà chia tay xong thì như thế nào? Thì dĩ nhiên là buồn. Buồn thì làm gì? Có rất là nhiều cô gái kiểu là mình buồn nhưng mà mình vẫn phải ráng mạnh mẽ. Mình lên Facebook mình ghi một cái status gì đó là em ổn mà, không sao đâu, kiểu như vậy. Nhưng mà Misa thì không đi theo cái hướng đó. Bây giờ buồn thì mình nói là mình buồn, mình đóng cửa trong nhà mình khóc cho đã đời suốt 3 ngày. Hãy khóc đi đừng ngần, và hãy khóc nước mắt ướt đẫm chứa chan trong lòng. Khóc một lần khóc là khóc khoảng 3-4 tiếng. Xong tỉnh dậy xuống dưới ăn uống xong đi lên nằm khóc 3-4 tiếng nữa mà cứ 3 ngày như vậy. Tức là mình khóc cho đã, khóc cho hết nước mắt thì thôi. Khô lắm. Sau 3 ngày Khô queo luôn, queo luôn. Rồi khóc mấy hàng tiếng tháng luôn. Dã man thiệt. Sau 3 ngày đó tự dưng nó vui trở lại. Tức là không phải vui mà là
mình đã khóc hết Hết rồi. nước. Đó Ghê là vậy. nhẹ lòng, khóc cho nhẹ Ngày 3-4 hết. tiếng khóc 3 ngày, tức là khóc 11, 12 tiếng á hả? Khóc hay vậy ta? Khóc hay Xong mặt có bị sưng không vậy? Sưng ơi là sưng xấu quắc luôn. 3 ngày sau soi gương thấy mặt mình thấy ghê quá luôn á, là lúc đó là nín không khóc nữa. Thấy ghê quá không khóc nữa. Đó là lúc đó thấy ghê quá không khóc hiểu hả? nữa. Ủa nhưng mà tại sao là tiền thất tình là như thế nào? Có khoản tiền thất tình tại vì em thường hay rơi vào trong cái trạng thái là thất tình lắm, cho nên là lúc nào cũng phải để dành cho mình một cái khoản tiền gọi là khoản tiền thất tình. Đó là khoản tiền nằm trong một cái thẻ ATM khác. Khi nào thất tình thì sẽ lôi cái số tiền đó ra để mà mua sắm, đi spa, đi Có bảo hiểm sẵn rồi anh Đó. ơi. Bảo hiểm sẵn rồi. Ghê. hay Mình Mà phải có tính hư toán hại gì trước. là móc ra rút. Mấy bạn thấy cái tiền thất tình này nó hay không? hay Không, anh cái em thấy nó hay luôn á. Coi như là bây giờ khi nào mình không có người yêu thì mình lấy ra mình xài. Còn khi nào mình có người yêu mình có tiền nữa lấy ra cho dai. mình đầu tư Mình đầu tư, đó. mình tái đầu tư tiền thất tình của mình. Đúng, chính Hợp xác. lý. Em thì thất tình nhiều nhưng mà chưa có tiền. Phải chi thất tình mà có tiền giống chim phía Có sau cái đi. gì đó nó xoa đúng Khi không? mà mình thất Mình thất tình mà còn phun tiền không phun có tiền là xài. Ê, hay là mai mốt quen một ai đó bây giờ anh với em quen nhau là mình để một cái quỹ tiền thất tình chung chung. Cái mình đi lên một lần cuối cùng. Ai mà bị bỏ là có quyền hốt hụi đó. Tôi nghĩ là mấy người giàu là mấy người mà kiểu quen nhiều người á, tại sẽ có rất là nhiều quỹ anh. Nếu không quen một người xong rồi quen người thứ hai xong là có 2 quỹ rồi. Là giống đi chơi hụi vậy đó. Xong rồi Không được, suy nghĩ như vậy không được. Suy nghĩ như là phải bị bài xích liền, phải giết từ trong trứng nước. Luôn Đúng không? có suy nghĩ dịch hụi. Yêu một người thôi, chứ tham vậy. Trời ơi. lòi ra chưa? Có chuyện em còn chưa hết nha. Hết chưa? Còn nữa. Bạn Kim Em nói Thanh là- mà. Vô. Khi mà mình thất tình á thì mọi người thường sẽ đi uống say đúng không? Sai. Ôi, Không nên đi uống say. Không nên đi uống say. Đúng sao? Ngân, tại sao không đi uống say? Tại vì nếu như mình uống say thì mình lại nghĩ đến thôi. Chính xác. Đâu có Không đâu. nên. Càng say Chính là xác. khi lúc đó lại càng nhắn tin cho người đó đó chị. Tại vì á, bình thường nha, lúc đầu thí dụ mà Vân thất tình á là cứ rủ mọi người, hồi xưa là hay rủ mọi người đi nhậu. Thế là định là uống say vô là mình sẽ khóc để giải tỏa, nhưng mà lần nào uống say vô cũng vui quá, cái cười suốt đêm rồi cái quên hết cái chuyện buồn rồi và không hề nhớ tới người yêu cũ mà nhắn tin hay là gì. Vân có cái biệt danh gọi là tiên tụ á mọi người. Tiên tụ. Con là chỉ gọi cho anh trai mưa thôi chứ không có gọi cho người yêu cũ bao giờ hết. Mình có thể đau khổ nhưng mà đau khổ trong một lúc nào đó. Em không bao giờ cho phép bản thân của em đau khổ vì một người nào đó làm tổn thương mình quá nhiều. Chỉ là một ít thôi. Triệu like em à. Chịu đây. Cảm ơn anh. Quá tuyệt vời. Thực ra là em rất là đồng ý với ý kiến của chị Ngân. Tại vì bản thân của em khi mà em bị thất tình đó thì em cứ nghĩ là khi mà mình uống say mình sẽ dễ ngủ, mình sẽ quên đi cái chuyện buồn đó, nhưng mà thực chất là không phải như vậy. Đúng. Mình uống say thì tất cả những cái kỷ niệm, tất cả những cái ký ức đẹp Đúng. về hai đứa nó cứ ùa về. Và cái hành động mà mình muốn nhất đó chính là cầm điện thoại lên và điện cho người đó. Alo, em à, nhớ anh không, nhớ à. Em nghĩ sẽ có hai trường hợp. Viết tin nhắn hoặc là gọi rồi tắt, xóa. Còn có người sẽ, đó là kìm được, còn không kìm được là sẽ gửi đi luôn. Quá chi tiết luôn. Trời ơi, bà không gọi bà kinh nghiệm dễ sợ luôn á. Cái gì thiệt chứ. Đúng là khi mà chia tay xong đừng có nên đi nhậu xỉn, nó cực kỳ nguy hiểm luôn. Uống thì em uống vẫn được nhưng mà em không có dễ say. Tại vì có lần em vui quá em uống với bạn em không có chuyện gì buồn hết, em uống với bạn thôi nhưng mà em không say được. Có dính dáng tới người yêu cũ không? Không dính dáng gì hết. Lụm miếng luôn nè. Cái ghế nó có điềm đúng không? Cái ghế nó có điềm. Ai gọi ghế nó bị kỳ. Lần trước là ai? Bên trong. Bảo ơi, em phải đổi lại chị. Mình chuyển qua chủ đề thứ hai nha các bạn nha. Ok. Chủ đề thứ hai chúng ta bắt đầu có là như thế nào? Ủa chưa rồi xong câu hỏi mà. Ủa chưa xong hả? Còn quá gì Phải hỏi tất cả các bạn nữ đúng Ủa có vẻ mọi người thích cái chủ đề này quá ha. Tìm nói tiếp đi. Còn cái cách của em mà để giải tỏa khi mà mới chia tay người yêu xong á thì cái hướng của em là sẽ là kiếm một việc gì đó làm thật là nhiều để quên đi, hoặc là em rủ bạn bè đi chơi ở đâu đó. Nói chung là em sẽ kiếm gì đó làm liên tục để mình không có thời gian rảnh để nhớ về cái người cũ. Em thấy cũng không nên Không mấy nên luôn. uống Tại rượu. cái đó là mình gượng ép, mình đang cố kiếm những việc gì đó để che lấp đi thôi. Trời Thực ra ơi, khi mà mình rảnh rang mình sẽ là nhớ đến. hợp Nhưng mà em lý nghĩ là quá. mình phải để Trời ơi, một like nữa cho em nha. Hợp lý quá. Đúng chính xác. nhưng mà em nghĩ là mình quên được trong một thời thời gian ngắn rồi sau này sẽ thành một thói quen mà mình sẽ quên luôn. Mình Không, mình cứ để cho cái cảm giác của mình nó tự nhiên. Nhớ Đúng mình rồi. vẫn nhớ nhưng mà nhớ trong một lúc nào đó thôi, bởi vì người đó đang làm tổn thương mình rồi. Đúng. Nhớ Nói chung là cái gì khóc tự cho đã, nhiên xong rồi là quên. tốt nhất Mình đúng cứ để không? tự nhiên đi. Mình đừng nên cố gượng ép bản thân của mình quá. Ghi nhận. Nhưng mà Nói chung là có khá nhiều cái luồng ý kiến trái chiều đúng không? Nhưng mà đây chỉ mới là cái cách đầu tiên thôi. Thôi bây giờ mình coi thêm nhé để coi câu chuyện thứ hai như thế nào. Câu chuyện thứ hai có nội dung như sau. Cách tốt nhất để quên bạn trai cũ là có bạn trai mới. À, trai
tay đâu, giơ tay lên đi. Hãy giơ tay của mình lên. Biết ngay luôn. Cô giáo dạy piano Phụ lắm luôn. Không, để Vân giải thích. Vân từng quen với một người 4 năm, tính là cưới hết rồi, và lúc đó cũng cảm thấy là rất thương người đó. Mặc dù quen một thời gian sau là thấy là bắt đầu có mâu thuẫn rất là nhiều, và anh ấy là chia tay là anh ấy chọn gia đình, anh ấy không có chọn Vân. Và lúc đó là Vân cũng đợi, cũng chờ chia tay, xong rồi cũng chờ người đó khoảng mấy tháng á, thì tình cờ có bạn trai mới. Tình cờ là lụm Tình cờ ghê ha. Thấy tình cờ vậy lắm, không biết sao. Xong rồi, nhưng mà tự nhiên cái người mới là cái người mà rất là hợp với Vân, và từ anh đó là cho Vân cảm giác được là những cái mà anh kia không có làm được. Nhưng mà Bi thì Bi không nghĩ đây là cách tốt nhất. Tại vì nếu thứ nhất là nếu mà nó suôn sẻ thì mình sẽ có một mối tình mới. Đúng rồi. Thì cái gì nó cũng có hai mặt hết. Tại vì nó rơi phải là tình cờ. Tại vì trong những cái lúc mà mình thất tình là những cái lúc mà mình đang yếu lòng nhất, và cái con tim của mình nó dễ yếu lòng nhất. Cho nên là bất kỳ một cái câu nói nào của một chàng trai khác hay là bất kỳ một cái gì, em đừng có buồn nữa mà anh biết rồi. Anh nhanh vậy, tóc dài nhanh vậy. Quên. Đó là kiểu như vậy là mình chắc chắn là mình sẽ cảm thấy ô sao chàng trai này ấm Sau áp này quá. luôn á, tức là quen được một thời gian, cái xong bạn trai cũ biết là Vân có bạn trai mới, nằng nặc đòi gặp. Đó là muốn gặp nói chuyện, mới nói ra là bây giờ anh muốn quen lại với em. Anh thấy là anh sai rồi, anh thấy bây giờ em muốn làm gì cũng được á, nhưng mà giờ quen lại với anh đi, chia tay bạn trai mới đi. Đó, tức là nhờ cái người bạn trai mới á mình mới thấy được, tức là cái mối tình này thật sự nó không có ổn, nhưng mà do là cái thói quen của mình đó giờ mình nghĩ là mình vẫn còn yêu người ta và có thể chấp nhận được. Câu chuyện của Vân là câu chuyện lạ đó. Bởi vì thường nó thường xảy ra các chiều hướng ngược lại nhiều hơn. Đúng rồi. Đúng không? Là khi mà bạn trai có còn bạn gái mới rồi thì bạn gái luôn luôn kêu thôi anh bỏ người kia đi quay lại thì nó mới đúng. Mà cái này là hơi lạ. Lúc đó là giống như là em mới nhận ra là thật sự là em hết tình cảm luôn với lại cái bạn trai cũ luôn. Tức là em cảm thấy là anh đó quá ích kỷ. Khi mà em đã chờ biết bao nhiêu lâu mà không có đá động gì, để chỉ khi mà em có bạn trai mới thì bắt đầu mới quay lại vậy, thì em thấy là ủa liệu cái người này có còn xứng đáng với mình nữa hay không, khi mà người ta không có trân trọng mình. Thì nếu mà với cái tình huống của chị Vân á, thì em thấy nó hợp lý. Nếu mà so với cái cách làm này thì nó hợp lý. Đúng, anh thấy nó hợp lý. Tại vì nếu như mà em cuối cùng em cũng nhận ra rằng cái chuyện là chúng ta không hợp nhau nữa, mà người kia là người tốt hơn rồi, mà cái chuyện cũng đã qua rồi, thôi mình bước tiếp thôi. Mà cho mình cho bản thân mình một cái cơ hội để mình bước tiếp. Nhưng mà nói đi cũng nói lại là đàn con trai thì cũng rất ghét cái cảm giác mình làm người thay thế. Nên là nếu như mà có chuyện nó xảy ra thì em cũng cảm giác cái tự trọng lại lên cao nữa. Giấu chứ. Nói chung là vậy nè, đàn ông con trai á đi chung với bạn gái của mình thì một cái điều rất là mong mỏi là đừng có bao giờ nhắc người yêu cũ hết. Đúng, chính Tuyệt xác. đối không và không, ngàn lần không, n lần không. Không, em thì em lại không phải là thích, nhưng mà mình nhắc tới, mình chia sẻ ra không phải là để mình so sánh, mà mình chỉ nói ra là để cho người đó biết là tôi đã từng có một người yêu cũ như vậy. Em thấy là không nên luôn. Thiệt ra là người ta cũng không gọi là phải giận mình vì cái việc đó, nhưng mà chắc chắn là trong lòng người ta có một chút chạnh lòng. Và đặc biệt là khi mà anh nói với bạn gái anh vậy, bản thân là con gái một tụi em sẽ cảm thấy chạnh lòng, và ngược lại bọn em nói với bọn anh, chắc chắn là anh Bảo cũng đúng. Anh đồng ý. Em thì em lại cảm thấy thoải mái trong cái việc nếu như mà có một người bạn gái mà nhắc đến người yêu cũ, và em cũng vậy, em cũng sẽ sẵn sàng chia sẻ về người yêu cũ của em đối với bạn đó. Rồi bây giờ em có người yêu chưa? Thấy chưa? Câu chuyện tiếp theo. Quen bạn trai mới để quên người yêu cũ, không ngờ vợ bạn trai mới gọi điện xin em buông tha ảnh. Damn. Wow. Đó, trong không yếu lòng đó. Là ai vậy? Cô gái nào? Em đồng ý với cái quan điểm của bạn Vân là khi mà mình bị thất tình á, mình quen người mới là cách tốt nhất để mình quên người cũ. Em gặp cái bạn đó trên phòng tập gym và bạn đó không đeo nhẫn cưới. Nói chung là anh là một người độc thân. Nhưng mà đi hẹn hò tìm hiểu khoảng 1 tuần thì em thấy là ô, anh này cũng là người rất là hợp với mình, có thể là người tiếp theo của mình chăng. Thì đi chơi với bạn này em rất là vui, và rõ ràng là em quên một phần đi về cái người cũ của em. 1 tuần sau đó có một số điện thoại rất là lạ điện cho em, khóc lóc: chị là vợ của anh bạn trai mà em đang quen đây. Em vô cùng kiểu giống như là
trời đang nắng tự nhiên mưa sầm xuống, em kiểu em cảm hụt hẫng cực kỳ, tại vì em đang thất tình nữa. Thì tất nhiên là mình, tại sao mình lại chấp nhận quen một người có gia đình chứ. Chính xác. Thì em chấm dứt luôn. Và em nghĩ rằng là đàn ông mà bây giờ có gia đình đó mà ra tán tỉnh con gái mà nói là anh còn độc thân rất là nhiều. Nên phụ nữ bây giờ á phải là thật sự là Tỉnh thật táo, là tỉnh cẩn táo. thận và tỉnh Chính xác. táo. Tôi tiếc quá ngày mai tôi không mời khách mời nào mà có vợ rồi ở đây hết trơn. Để tôi hỏi coi là có như vậy không. Nhưng mà Ngân, em là người vợ trong cái trường hợp này thì em sẽ xử lý như thế nào? Đối với em thì tất cả những sai lầm gì đó em đều có thể tha thứ được, nhưng mà riêng ngoại tình thì không còn cơ hội nào để giải thích. Đúng rồi, cái đó tuyệt đối là không được. Thường người ta nói là phụ nữ là sẽ linh cảm đúng không? Nhưng mà em thì không linh cảm, em phải tìm tòi, phải đúng, phải chính xác. Phải vậy. Khi mà chính xác một phát rồi là em cho đi luôn. Các bạn nam thấy sao? Anh ơi, em không chấp nhận. Vì chia sẻ với cái người nam đó thì như thế nào? Gọi có làm một tăng không? Cái anh này á thì tất nhiên là có liên hệ với em và có điện thoại với em và nói rằng á xin lỗi Vi bởi vì anh đã dối em chuyện này, nhưng mà thật sự là anh không còn tình cảm với vợ của anh nữa, anh sống chỉ vì con thôi. Em chấp nhận anh thì anh có thể chia tay vợ. Thì em thấy Nếu là như không một được. người mà sẵn sàng bỏ đi cái người đầu ấp tay gối với mình để đến với mình thì sớm hay muộn kiểu gì người ta cũng có cái khả năng bỏ mình để đi với người khác. Cái này xác suất rất cao, không nói tuyệt đối. Rồi câu chuyện tiếp theo. Bỏ việc đi chơi và từ bỏ quan niệm chẳng thà mặc bikini ra đường còn hơn là mặc váy. Từ từ để em dịch Cái này đem nghiệm chứ không hiểu. cái này. Khoan, từ từ, tôi đang thắc mắc cái câu chuyện này là của ai vậy? Ai lý giải đi tôi được? chơi và từ bỏ quan niệm thà chẳng thà mặc bikini ra đường 10 phút. Con này 10 phút. 1 phút nữa. Chia tay rồi em không bao giờ em quên người yêu em cả, mà em chỉ tìm cách nào để mà em cân bằng lại cái cuộc sống của mình thôi. Thì cái cách đầu tiên á là em sẽ ngưng cái công việc của mình lại để mà em đi du lịch. Thì cái cách đó thì có vẻ là nó giống với lại đa số mọi người ở đây. Nhưng mà cái cách thứ hai á đó là mỗi lần mà em chia tay xong thì em sẽ có một cái xu hướng đó là em bắt đầu em thay đổi tư duy sống của mình một chút. Thì trước đây á em là một đứa khá là giống con trai. Cái tóc của em ngày xưa ấy chỉ dài hơn anh Bảo chút xíu thôi. Hồi xưa Kim Thanh được mệnh danh là em gái của Bùi Tuấn đó. Dạ đúng rồi. Y Kiểu chang luôn là á. em có một cái câu thề với những người bạn của em đó là chẳng thà là tao mặc bikini còn hơn là tao phải mặc váy. Tại vì trước đó em không thích mặc váy. Cái cách sống của em nó như một đứa con trai. Thì cứ bắt đầu thay đổi dần dần thì bây giờ em như vậy nè. Không, cái đó Bảo Quân đồng ý. Cái đó Bảo Quân đồng ý. Không, có sự khác biệt Nhưng mà lớn lắm á. cái thay đổi của em á không phải là em cố gắng em thay đổi bản thân mình để cho mình khác biệt hay như thế nào đó. Chỉ là em muốn là mới cuộc lại sống mình cân bằng thì mình cũng phải có cái gì đó mình mới mẻ để cái tư duy mình cảm thấy mình thoải mái hơn. Nhưng mà có thay đổi gì cũng phải phù hợp với bản thân mình. Dạ đúng chính xác. Tại vì khi mà mình làm mới mình thì những cái năng lượng mới đó nó sẽ vô tình nó sẽ nhiều khi nó cũng kiếm cho mình một người mới thì sao ai biết được. Cái đó nó hy vọng là những người tốt đẹp mà. Dạ đúng rồi. Cái đó là một cái hay. Thì Nhưng mà rõ ràng là mọi người có thấy là phụ nữ mà sau khi thất tình đó, trải qua nhiều cái lần thất tình như vậy là người ta trở nên đẹp hơn không? Chính xác. rồi. Đúng không? Đồng ý. mạnh mẽ hơn. Họ Mạnh mạnh mẽ mẽ hơn, hơn, rõ họ đồng ràng. thấm hơn. Chuyện đó rõ ràng. lớn hơn. Trong đây chắc là Nguy chỉ hiểm có hơn Bích anh. Trâm mà không hiểu đó phải không em? Hả? Anh bảo nói gì? Em hiểu không? Dạ hiểu chứ. Anh biết là em không hiểu mà. Quan trọng là mỗi khi mà người ta thất tình nó giống như là mỗi khi mà mình làm bài kiểm tra mà bị điểm thấp vậy đó, là sang về hôm sau là phải học lại rồi ôn bài thật kỹ rồi này kia. Mấy phút đó bị nguy hiểm lắm anh. Nhưng mà hình như là cái gì như học đại học, học nữa học mãi mà rớt môn hoài luôn đó. Thì bởi vì mới đẹp đúng không? Những người đẹp hoài đó là Rồi, thêm một cái quan niệm nữa. Bây giờ tiếp tục thử xem cô gái tiếp theo sẽ nghĩ cái gì. Cùng chia sẻ câu chuyện nè. Chặn số, im lặng, rồi hăm dọa. Anh mà đến nhà là ăn dao đó. Cái này chỉ áp dụng với những chàng trai nào mà lì thôi. Bảo Quân ơi, hôm em khách đặc biệt em qua đây là MC đi em. Anh kia mỗi lần qua bên đó ngồi, đi qua bên đó ngồi, đi qua bên đó ngồi. Đúng không? Đi qua bên đó ngồi là MC đi em. Đi qua đó đi em. Tự làm tiếp đi em. Em hỏi ai đây? Ai gần Em hỏi ai đi em? Kính thưa quý vị, chặn số câu chuyện này là của ai vậy? Em.
Hóa ra là người phụ nữ có kinh nghiệm nhất ở đây. Người ta sẽ dùng hung khí. Hãy bắt vô. Bạn có thể Chặn chia sẻ số. một chút về cái chặn kinh số. nghiệm ăn dao của quên không phải Ăn dao là như thế nào? không, dạ ăn dao là như thế nào không? 4 năm trước em có quen một cái anh đó. Quen được 1 năm thì trong cái thời gian quen nhau, tuy là thời gian không có dài, chỉ là 1 năm thôi, nhưng mà ngày nào cũng gặp nhau á, thì mình cái tình cảm nó nhiều hơn. Nhưng mà sau có một thời gian là mẹ anh ta bị bệnh, thì anh ta ở Bình Dương và về Thanh Hóa chăm mẹ anh. Trong khi chăm mẹ anh ta có nhắn tin với một người khác và đang quen với một người đó. Tình cờ thôi, em biết được. Em vẫn chưa có chắc cú. Khi mà em chắc cú rồi á, em im lặng, không nói chia tay luôn. Tại vì người ta sai lầm là người ta sẽ biết là người ta sai làm cái gì. Nhưng mà Bảo Quân nghĩ thà đau một lần rồi thôi, chứ đừng nên để làm ta khều hoài. đau dai dẳng. Thứ nhất, khi mà bạn im lặng á, thì chắc chắn trong đầu người ta sẽ suy nghĩ là phải hỏi cho bằng được tại sao, lý do vì sao mình im lặng. 2 tuần sau tự nhận luôn là anh chỉ nhắn tin chơi thôi. Là biết rồi. Có nghĩa là tự biết luôn đó, anh thấy không? Tự biết, tại vì người đàn ông mà người ta tự sai người ta sẽ tự biết thôi. Quýu Em rồi. không nói. Có một lần em làm giống như là chị Ngân vậy đó. Em chặn số 9 lần rồi đó. Không, cái lần khác đó là quá là cái lần người ta làm sai quá nhiều rồi. Cái lời nói của mình nó không còn giá trị và mình đợi hoài mà người ta không thay đổi. Thì thật ra cái cách mà chọn cách im lặng á cũng là một cái cách trừng phạt á. Tại vì con gái tụi em á thường á nói thì nói vậy thôi, cho con trai rất là nhiều cơ hội. Đó, nhưng mà đã đi tới cái mức đó là cái giống như là cái sự mà tổn thương này nọ nó cũng nhiều rồi. Thưa em có quen một cô bạn gái 8 năm á. Thì cũng có một khoảng thời gian là cô bạn gái đấy tự nhiên im lặng với em. Mà em không làm gì sai. Em cũng không biết lý do gì sao mà bạn im lặng với em. Tại em hết đẹp trai không? Mình cũng nhắn tin, mình cũng gọi điện, mình cũng này kia quá trời. Mà có bao giờ suy mãi nghĩ một thời gian là sau từ mình có mãi sai không? không có làm gì sai luôn á. Sao em không làm gì sai? Tức là cả nhắn tin với con gái khác, đi chơi với con gái khác. Cuối cùng là có kết quả không? Là có hỏi là người ta trả lời không? Cuối cùng á thì Lý do? Cuối cùng á thì là lý do là em không qua nhà đón đi chơi giận. Trời. Đó, đúng rồi. Đó là lý do đó. Tại vì nhiều quá. Nhưng mà cái lý do đâu có Để mà động não đâu, im lặng xong rồi não. Thì lý cái do số đó mà hơi sao vô dặn lý. á, Đàn ông bây giờ nghe chị Đại trong nhà nói nè, Đức Vân nè. Thường chị thấy á là đàn ông con trai họ không có ai không ai biết mình sai á. Có nghĩa là nhiều khi nghĩ là cái đó là mình làm đúng đó. Nhưng mà bạn gái của mình là người kế bên thì thấy cái đó sai thì tất nhiên có thể là bạn gái sẽ có thể là đôi lúc người bạn gái này sẽ hạ mình xuống để thôi vậy thôi. Còn hoặc là có đôi khi thì người bạn trai thương quá nó thành ra cũng thôi anh xin lỗi, nhưng mà xin lỗi xong 1 tháng sau quên làm lại trang cái cũ vậy đó. Chính xác. Thì có một lúc nào đó họ không muốn nói nữa, ví dụ như con gái họ không muốn nói nữa, họ cảm thấy quá mệt rồi thì dẫn đến cái sự là chia tay hoặc là im luôn. Giống như em mà em sẽ là im luôn và mình bực mình lắm. Em Ai im lặng với em, em vô nói Em không chôn nữa. Em không chôn nói Nói đi em. Em phản biện lại đi. Không, thiệt là khi mà một con gái mà kiểu như im lặng với một người đàn ông quá rất là khó. lúc nào cũng thấy có chấm hỏi này là tại sao. Thì cái Cọc lúc quá, mình có bị cái cọc cuộc người. tình 3 năm của em á là thời gian tự nhiên cái thấy im lặng, mà bạn đó ở bên Mỹ nữa, không thể nào chạy qua nhà mà hỏi được. Thì cứ tìm hiểu hoài mà không biết tại sao, mà hỏi ai cũng không ai biết chứ, không ai chịu trả lời hết. Tới lúc mà mình stalk cái Instagram của bạn đó là qua thấy là đóng hình chụp với người khác. Người đừng lặng im đến thế, vì lặng im sẽ giết chết con tim. Ủa chứ em không có Instagram của người yêu em hả? Có Instagram nhưng mà em không có chơi, chỉ tạo để đó thôi. Sau đó bạn nó nghĩ là em không chơi, không block em thì em mới vô lại em coi. Cái đó là thì em yêu thấy sai. là có một đống hình của người khác nên em Đối rất với sợ trường cái hợp chuyện Yêu gây sai là Trường hợp em Trường hợp tình tay ba thì khác. Từ nghe rồi. câu chuyện của Bi nè. Hả gì vậy? Ủa em đang thích bên này hả? Dạ em đang hùa. Anh Bi là cũng có, anh Bi là em với anh Bi là thời gian ở chung là anh Bi cũng có câu chuyện gì im lặng đó. Hả? Em nghĩ là em nên chia sẻ với mấy anh ở đây và cũng như là những người nào mà là con trai á biết được điều này. Em nghĩ là khi mà con gái nói nhiều á thì rõ ràng là tình cảm họ nhiều. Đúng rồi. Và khi mà tình cảm nhiều á thì họ cần rất nhiều sự quan tâm từ người đó. Và khi mà cô gái này tình cảm vơi bớt rồi thì cô gái này bớt cầu nhàu hơn thì đàn ông lại cảm thấy hài lòng. Tại sao? Câu hỏi đặt ra tại sao? Thì bởi vậy mới là đàn ông với phụ nữ. Không làm hai chị em rồi. Không cần nhau tới lúc Chị im biết lặng tại luôn, sao không có không? tại sao Chị từng im biết lặng. tại sao không? Đúng Em rồi, biết. nhưng mà thề luôn là Phải. ghét nhất là sự im lặng. Thì Em nhiều ghét khi nhất để là im sự lặng im cái lặng. mình cái não bật lại. Đã nói cái là trừng phạt. Đây nè, mà. đàn ông nó kỳ lắm. Đàn ông á ghét nhất là sự im lặng. cũng ghét cầu nhau nữa. Ghét gì đó đúng rồi đó. Ghét nhất là cầu nhau đó. Cũng ghét cầu Cho nhau nên nữa. là
cái gì nó cũng vậy Vừa hết, phải. nó có Vừa mức độ thôi. vừa phải thôi. Giống như ngày hôm nay là Trâm nó ít quá cũng kỳ đó Trâm. Bình thường là em giống như em rộn rã lắm mà Trâm. Chứ Bảo không cho nói là sao mà nói Ủa, đây, một anh mình nói- đúng không? anh cấm em nói khi nào? Bảo có mời em đâu. Ủa, anh đâu có cấm Anh đâu, đâu có em cái cứ gì vô chứ. là anh mời em cấm. Thôi. Ông người ta con gái mới lớn. Bây giờ em có nói không? Nói. Nói đi. Nói kìa. Nói gì? Ai- Ủa hả, chuyển đi, chuyển Lụm qua lụm con. lụm. Em muốn Chưa, nói. chưa Anh chuyện Bảo, của em tại chưa vì hết. á, từ đầu tới giờ em chưa có được cái trái tim, mà giờ còn một trái, nếu mà em nói hay thì anh Bảo cho em cái trái đó. Đúng rồi, em sẽ nói được. Anh chắc chắn em sẽ được nói, nhưng mà anh chia sẻ tiếp đi em. Ủa chị Ngân, em nói trước được không? Được. Thật sự á là em chưa có bao giờ mà như mấy chị á là mình bị dằn vặt, mình bị cầu xé, mình bị kiểu là đau khổ như vậy á. Em kiểu là mình sẽ buồn trong một khoảng thời gian đó, nhưng mà nếu mà qua cái khoảng thời gian đó rồi thì mình sẽ không buồn nữa, nghĩ là mình thôi thì mình không hợp với người này thì mình sẽ tìm được một người khác trong tương lai, đúng không anh Bảo? Trái tim. Em Cho nói tim hay đi. lắm. Nhưng mà anh nói thiệt với em luôn, trong đời một người chúng ta ai cũng từng nói một lần như thế hết trơn á. Khi mà Chứ chỉ cái khi gì em đúng hết chưa trơn trải á. qua thôi. Còn em trải qua đi em sẽ có Em đi qua một lần đi để em sẽ biết ha. Rồi cho trái Khi nào mà em lên ông đâu đúng đâu. Nè thôi được. Nè tặng cho cái này được không? Cái bào đằng cho này nè, cái cục này là Tử liền cho anh Bảo. Anh thôi, nó nhiều quá cho trái tim. Em bao nhiêu tuổi vậy hả? Trâm là Bích bao nhiêu Trâm? tuổi? Em thì cho em trái tim lên Bảo. Bao nhiêu? 20 trong 20 là cái tính rất là vô tư. Cho trái Yêu tim đi nữa đi kìa. em. Yêu nhiều vào đi em. Em nghĩ á, khi mà đã quyết định đưa đến cái cuộc chia tay đó, ta nên tìm một cách nào đó để mà cả hai đều vui vẻ, và không nên dằn vặt quá nhiều cho cái cuộc tình này, mà chúng ta phải tìm một hướng đi mới để cho, thì chúng ta còn có cuộc sống, còn có tương lai, cho nên là chúng ta phải tập quên dần đi những cái thói quen mà chúng ta từng cho đó là tất cả, sáng hơn. Đây là Bích Trâm phiên bản lớn hơn 1 tuổi. Thực ra là anh nghĩ là cái ý kiến này cũng đúng hết trơn. Ở đây á là ai cũng nói rằng là sau chia tay thì nên kiếm cho mình một cái hướng nào đó để mình cảm thấy thoải mái hơn. Nhưng rồi cái câu hỏi cốt lõi là ở đây là cái gì? Có thoải Hướng mái. đó là hướng nào? Có thoải Cái mái hướng mà đi ăn nè, rồi lên kế hoạch Nhưng mà ngày mai, ngày riêng hôm. riêng bản thân anh nha, riêng bản thân anh là con Thì vậy đi, để em phải đỡ nó. Rồi anh Đặng đi, Đặng mới nói đó. Bảo. Em thấy là cái việc thất tình nó cũng hay, nó làm cho mình trưởng thành hơn, mạnh mẽ hơn. Em nghĩ là trong đời mình nên trải qua cái cảm giác này. Thật sự là cái cảm giác đó nó cũng rất là khó chịu, nhưng mà ít nhất là nó mang lại cho mình một cái gì đó mới hơn, trưởng thành hơn, mạnh mẽ hơn, và chẳng có lý do gì để mình tránh né nó Không hết phải đâu, cả. tại vì cái gì cũng vậy. Ví Để dụ cho như người một ta nói hết, sao mấy người kỳ không quá có để vậy? tôi nói nghe, em Hả? đừng nói thay chi nè. Ví dụ như một cái vết thương đi mà lành rồi, nó chóc mài rồi, xong rồi lại khoét cho nó ấy thêm nữa, nó lại rách ra thêm, xong rồi nó sẽ thành một cái sẹo. Và đến khi mà cái sẹo đó nó hằn lên trên cái da rồi á, thì lúc đó mình sẽ, nó giống như là mọi cái cảm xúc của mình khi mà mình bị cứ vậy hoài nó sẽ bị nhạt dần. Em nghĩ là ví dụ mình té á, xong rồi mình bị ghẻ cái mình Bôi chóc cái thuốc lên nó mài. lành đúng không? Tôi biết mà. Nhưng mà cái này tôi đang vẫn giận là cái chứng. sẹo á, nó Anh vẫn có cái hiểu sẹo rồi. để lại á. Anh đang giận chứng cái khác mà. Đúng rồi. Thôi tặng nè, rồi tặng nè, tặng nè. Nè, cái này đấm bóp đã lắm nè, tặng luôn. Rồi, like. Cái tim nào không cho Trâm đi anh ơi. Ủa em nói không đúng hả? Nhưng Không, mà mình bị nãy giờ té mình- nào, mình bị nãy ghẻ. giờ mình- Cái nó Anh chóc tặng em cái con mài. cú luôn nè. Đó, rồi về em một ghẻ đi. Nãy giờ mình chia sẻ cái cách trải nghiệm của những bạn nữ rồi, bây giờ tới các bạn nam. Thì bây giờ là nữ đã giải thích rồi, bây giờ hỏi nam nè. Nhưng mà giờ Sai luôn, cái nhưng mà vấn đề ở riêng- đây là em chưa giải khóa được từ khóa của em là ăn dao. À vậy hả? Mấy bạn nữ dắt em làm MC không có tâm gì hết trơn. Không có nha. Hồi nãy ai làm MC ở đây? Em hỏi đúng cái từ ăn dao mà hồi sau nó qua ăn cái khác em không biết nha. Rồi bây giờ giọng ngược lại. Trả lại sao em? Sai Kêu hết ăn dao rồi, là tự sao? nhiên từ ăn dao qua Từ đi Thủ ăn Đức luôn nó rồi nè. xuống Rồi, giờ ăn da lên. Thì ủa mà nãy em kể tới đâu rồi? Chị kể hết rồi đó. Chị kể lại từ đầu, từ con Kể dao hết đi. rồi đó. Coi như là đã liên hệ với ba mẹ xong rồi chị em xong hết rồi, xong rồi cuối cùng Dạ là đúng chính xác. Sau đó thì em vẫn có ý định là sẽ quay lại, bởi vì cũng thương nhiều lắm mà anh, cũng thương nhiều lắm. Nhưng mà khi mà em biết được rằng á, tại vì Facebook là lock nhau rồi, em chặn hết mà, chặn hết những gì liên lạc được, nhưng mà em cũng có một chút fan. Thì những cái em đó mới chụp lại những cái hình là người đó nói xấu em mà nói sai về sự thật, cho người kia hài lòng trên cộng đồng mạng.
Hèn Thì chi vậy ăn là- dao là đúng rồi, cái đó ăn dao Chưa ăn kéo là luôn, chuyện chưa bình phải thường. luôn anh, chưa luôn. Chưa luôn à. Thì từ cái đó thì là lúc đó là em là quyết định hẳn hoi luôn là sẽ không bao giờ còn một cơ hội nào nữa. Trong cái thời gian đó là 6 tháng trời là liên lạc với em liên tục, nhắn tin cho em nói là chỉ cần qua ôm em một lần thôi cũng được rồi, mà em nghe em tởm lắm. Lần đó em trả lời liền luôn, em nói á, Ngân tởm bạn lắm, bạn tha cho Ngân đi, bạn mà bước vô nhà Ngân một cái là bạn ăn dao nha. Là từ đó là vơi dần và bỏ cuộc đó anh. Không có ăn dao không em? Chia tay mà chia Không tay dám mà tới đâu không dám anh. qua hả? Dạ, chia không tay dám mà tới. đi nói xấu là ăn búa luôn, nhân dao gì. Rồi, các bạn nam, câu chuyện tình yêu của các bạn như thế nào? Đây, người lớn tuổi nhất, anh nói đi. Đối với Bi thì hiện tại giờ là Bi đã trải qua 3 mối tình và một mối tình thì là 2 năm. Thì 3 mối tình mình trải qua đều chia tay và mỗi cái mối tình đều để lại cho mình một cái giá trị riêng. Thì sau 3 cái đó thì mình chốt lại được một cái là tại vì khi mà Bi thất tình là khi chia tay thì Bi thứ nhất là ở nhà trong phòng một mình. Trong phòng một mình và lúc đó thật sự là ký ức nó ùa về, nó ùa tất hỏi tại sao nó lại có để chuyện đó xảy ra, nó rất là nhiều câu hỏi trong đầu. Mình hoàn toàn có thể tự trả lời được cho những cái câu hỏi đó luôn, nhưng mà thật sự cái khối lượng câu hỏi quá nhiều và mình chốt ra là dù gì đi nữa thì tất cả những cái đó nó chỉ là cái cảm xúc thôi. Riêng Bi thì người đàn ông nào đi xa là người đó giỏi, nhưng mà thì mình không thể nào để được những cái như vậy nó làm ảnh hưởng tới cuộc sống của mình được. Cho nên là mình sẽ chọn cái cách là ok, nó là thất tình, nó là tình cảm và họ đều là những cái giá trị riêng cho mình, đều trong trái tim mình, 3 người đều có trong vị trí trong trái tim cả. Nhưng mà mình sẽ tiếp tục đi tiếp. Có cái nào đi luôn không? Mong rằng nó sẽ đi tới chứ không đi luôn hơi mệt, buồn lắm anh, đi luôn là buồn lắm á. Rồi, G. Cái cách của em thì do là em thích ngủ á, nên là khi mà em làm xong công việc thì cái giờ em rảnh em sẽ đi ngủ nếu mà em đang thất tình. Tại vì em đối với em là cái giấc ngủ nó giống như là cái mà thượng đế ban cho để lúc mà mình ngủ mình quên đi cái chuyện buồn, chuyện vui, quên đi những cái phiền não á. Lúc đó là coi như não mình nó ngừng hoạt động, ngừng suy nghĩ. Thì những cái lúc mà em làm việc em bận thì em tập trung cho công việc. Lúc về nhà thì em ngủ, em ngừng suy nghĩ đến chuyện đó. Thì khoảng thời gian thì tự động em sẽ nguôi ngoai cái chuyện đó mà sẽ bước tiếp. Ê, thất tình Ngủ được là hay. ngủ được hay người ta. Ngủ ngon luôn á. Không hiểu. Anh nhắm mắt lại là cái hình ùa rồi, nhắm mắt ùa. Trời ơi, nói chuyện. Làm thế nào để Bảo Quân qua đi tình ngủ nè? Em hả? Em thất tình thì Giống vậy nè. nói làm sao ta, cái khoảng thời gian đầu khi mà em thất tình á thì nói chung là mình bù đầu vô công việc, tức là làm ngày làm đêm luôn, làm không biết trời trăng mây gió gì luôn, là cứ khoảng thời gian đó thì hơi hại sức một chút xíu. Khoảng thời gian đó là khoảng cứ 3-4 ngày không ngủ, một tuần không ngủ, là cứ ngồi làm lao đầu vô công việc vậy á. Cứ mỗi lần mình nhớ đến người đó là phải mình đưa kiếm cái khác sệt coi liền, không có được để nhớ. Ký ức thì nó vẫn trong đầu mình và nó giống như một cuốn băng vậy á, lâu lâu nó tua đi tua lại. Công việc của mình là phải ghi thêm cái mới, không có cái ký ức cũ đó để cái ký ức cũ đó nó dần quên đi theo năm tháng. Nó dần quên đi và cái cảm giác đó nó cũng dần quên đi. Coi như mình lấp đầy bằng những Lấp cái đầy khác. bằng những cái ký ức khác. Em làm việc gì? Em Viết sáng tác bài. hả? Vậy là nhiều bài lắm đúng không? Nhiều luôn á. Khoảng thời gian hay. đó là một ngày một bài. Mấy bài thất tình không? Viết ra mình tự Đối với riêng Bảo Quân, đối với riêng Bảo Quân. cũng viết. Em cũng viết vậy luôn hả? Em viết kịch bản anh. viết ra là đúng không, mà thường viết ra trong lúc thất tình là mình Không, đọc chị viết sao mà chị không nhớ gì luôn. vậy là Dạ em hơi phủ. Là viết ra để mình để trên giấy luôn không? Dạ Nằm không, lại trên giấy luôn. em viết xong thì cái em phim của chị cũng lúc hết đau buồn á. Đó đến giờ chắc em mà thất tình lắm thì giỏi lắm, em buồn tình lắm luôn á thì chắc khoảng tầm 2-3 ngày gì để em hết rồi. Em không hiểu tại sao. nhưng mà nói gì nói chứ em bù đầu bù cổ vậy mà cũng phải 2 năm em mới quên được. hết rồi. Nói chung là ngày hôm nay đã có rất là nhiều điều chúng ta có thể chia sẻ với nhau rồi, đúng không? Có người thì chọn cách là đi gặp một người nào đó mới, có người thì chọn cách là đi ăn uống với bạn bè, đi du lịch, tiền thất tình chẳng hạn. Có rất là nhiều cách để mà chúng ta có thể quên đi được người yêu cũ. Nhưng mà cái ý mà họ thích nhất trong ngày hôm nay á là ý của Ngân. Nếu như đã gọi là tình cũ á thì hãy xếp nó là cũ, đừng có cố gắng moi nó ra, móc nó ra làm gì. Lâu nếu như có bị cào xước quá, có bị nhớ quá thì thôi chấp nhận 1 ngày 2 ngày cũng được, nhưng mà rồi cũng để nó qua một bên, để cho tất cả mọi thứ được tự nhiên hết. Bởi vì chỉ có khi nào mà mình được tự nhiên với tình cảm của mình chân thành với tình cảm của mình thì lúc đó tình yêu đẹp nó mới đến thôi. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Và chúng tôi cũng hy vọng rằng là quý vị ngày hôm nay cũng đã có thêm được rất là nhiều những cái
câu chuyện thú vị để mà chúng ta có thể làm đầy hơn về cảm xúc của mình. Và hẹn gặp lại quý vị vào khung giờ quen thuộc của chương trình là vào lúc 22h30 Chủ nhật hàng tuần trên kênh HTV7. Và nếu như quý vị có bỏ lỡ bất kỳ số nào thì cũng có thể xem lại trên MCV Media của YouTube cũng như là cổng thông tin Love TV quý vị nhé. Xin chào và hẹn gặp lại. Là diễn viên Hoàng Nguyên. Những tật xấu của người ấy. Em không định share tiền với anh hả? Ăn chung tô đi rồi share tiền ra. Phụ nữ có rất là nhiều thứ để phải đầu tư. Cái đầu tư mà để kiếm vợ là một cái khoản đầu tư mà không thể nào lấy lại vốn được. Thành nỗi ám ảnh giống một kẻ biến thái. Xuất hiện trước cửa nhà ghi tờ giấy anh không vô tâm đâu. Lù xuất hiện tán một cái bốp. Lý do gì cũng không được đánh phụ nữ? Lúc 22h30 Chủ nhật hàng tuần trên HTV7.